Nào em ơi, ngủ thì vào giường mà nằm đi, nằm lóc ở đây nè. Có ngủ đâu anh ơi. Em đang cố làm nốt mấy bài tập toán là cho ngày mai đấy mà. Thôi học cả ngày thì còn gì nữa, vào ăn cơm đi, xong rồi cứ để đến tối làm tiếp sau cũng được. Thôi, tí em ra ăn bánh mì pate ngoài đường cũng được. Với cả là còn nửa tiếng nữa là em phải đi học văn nhà cô chủ nhiệm rồi. Sắp thi tốt nghiệp đến nơi rồi còn gì nữa, lo chết đi được. Chú lại cứ chém, anh có thấy ai chơi tốt nghiệp bao giờ đâu. Vậy là một mùa hè mới lại sắp sửa bắt đầu. Đã 5 năm rồi thì mình rời xa mái trường cấp 3 thân yêu. Và cứ mỗi độ hè sang thì lại gợi cho mình những kỷ niệm về tuổi học trò. Và một trong những kỷ niệm đó là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Kỳ thi tốt nghiệp thì luôn là một ẩn số đối với cá nhân mình. Bởi vì mình không thể nào hiểu được là tại sao một kỳ thi như vậy đã tồn tại trong biết bao năm nay cho đến tận ngày hôm nay. Trong khi có rất nhiều người trong và ngoài cuộc thì đều cho rằng đây là một kỳ thi vô thưởng vô phạt nhưng lại vô cùng tốn công và tốn của. Tại sao lại nói kỳ thi tốt nghiệp là vô thưởng và vô phạt? Bởi vì có rất ít người trượt. Thực chất thì không phải là rất ít mà là cực kỳ hiếm như động vật hoang dã trong sách đỏ vậy. Và để cho các bạn dễ hình dung thì tỷ lệ đỗ tốt nghiệp các năm gần đây luôn ở mức rất cao, thông thường là từ hơn 97 đến 98%, có nghĩa là trên 100 học sinh dự thi thì chỉ có khoảng 2 người là bị trượt. Và có rất nhiều trường rất xuất sắc rằng không có một học sinh nào bị trượt cả. Trong khi đó thì Harvard, một trường đại học danh tiếng, luôn cạnh tranh vào top những trường đại học hàng đầu của thế giới, thì có tỷ lệ nhận đầu vào là 6%. Vậy thì mỗi khi các bạn đọc báo mạng về những tấm gương sáng với những thành tích học tập rất là khủng như là bạn ML, điểm TOEFL vô đối, điểm SAT quá khủng, thành tích ngoại khóa nhất quả đất, đã vinh dự nhận học bổng của trường đại học Harvard danh giá mùa thu này. Cái bạn đó thì thực sự rất là xuất sắc, nhưng mà cũng không cần phải lên báo để làm gì. Cái này mới đáng để lên báo. Bạn LM đã xuất sắc vượt qua hàng nghìn học sinh cấp 3 ưu tú của đất thủ đô để đạt điểm dưới trung bình trong kỳ thi tốt nghiệp phổ thông năm nay. Và có một điều đáng buồn cười là trường nào cũng đạt mục tiêu là phải đạt thành tích cao nhất trong kỳ thi tốt nghiệp phổ thông. Cứ như là tỷ lệ tốt nghiệp phổ thông thì càng cao càng là một minh chứng rõ nét cho năng lực của học sinh và chất lượng giáo dục của trường phổ thông đó vậy. Tôi xin tuyên bố là trong kỳ thi tốt nghiệp năm nay thì trường phổ thông phủ xanh đồi chọc của chúng ta đã đạt tỷ lệ đỗ tốt nghiệp là 70%. Đỗ tốt nghiệp 70% mà cũng khỏe, dạy với chả học. Tôi xin trân trọng tuyên bố rằng trong kỳ thi tốt nghiệp năm nay thì trường phổ thông Phi Long Thăng Thiên đã đạt tỷ lệ là 95% các em học sinh đỗ tốt nghiệp. Cũng được, 95%. Thế này là trường ta có thể sánh vai với những trường miền núi phía Bắc rồi. Hôm nay thì thấy rất là vui và có một tin mừng là muốn báo cho các em. Đó là trường Chu Vi An Toàn, trường của chúng ta đó. Thì trong kỳ thi tốt nghiệp năm nay đã có tỷ lệ đỗ tốt nghiệp là 99,5%. Thầy hiệu trưởng nói quá hay. Trường của chúng ta thì được mệnh danh là trường vô đối trong khối các trường phổ thông. Vì thế nên cũng chẳng có gì bất ngờ khi năm nay thì chúng ta tiếp tục duy trì 100% đỗ tốt nghiệp. Anh cứ nói thế chứ, nếu mà không thi tốt nghiệp thì làm sao mà học sinh có động lực để học những môn xã hội như là ngữ văn hay là lịch sử được. Mình có một câu hỏi dành cho các bạn. Có bao nhiêu bạn ở đây thì đã trải qua một kỳ thi tốt nghiệp mà có môn ngữ văn và lịch sử ở trong đề thi? Có phải là trước khi các bạn bước vào kỳ thi tốt nghiệp, các bạn đã đặt mục tiêu cho bản thân mình rằng mình phải học thật là kỹ, mình phải học thật là giỏi cái môn như là ngữ văn hay lịch sử, để mà khi mà vào phòng thi thì chỉ cần bóc đề ra là mình có thể viết lia lịa mà toàn là những kiến thức đúng, chứ không phải là do mình chém gió? Hay là các bạn sẽ nghĩ như là đề thi năm nay thì có môn ngữ văn và lịch sử, thôi thì cũng phải bố trí thời gian ra để mà học những cái môn đó để vớt vát điểm trên trung bình, chứ còn đâu thì phần lớn thời gian thì phải dành để học những cái môn mà thi đại học chứ. Và chưa kể thì bây giờ thi tốt nghiệp còn được tự chọn môn, và có những trường thì không có học sinh nào chọn môn sử cả. Như vậy thì cái tiêu chí học gì thi nấy của thi tốt nghiệp đã không còn hợp lý nữa rồi. Các bạn đã bao giờ gặp những bạn du học sinh người nước ngoài mà sau một thời gian sinh sống và làm việc ở Việt Nam, các bạn ấy đã có thể nói tiếng Việt một cách khá thuần thục, có thể hát những bài hát bằng tiếng Việt truyền cảm. Vì chuyện buồn sẽ qua, hạnh phúc lại đến bên em. Và khi nào em vui, hãy cười hồn nhiên thật tươi,
đời thật nhiều nhé em, cho niềm vui còn mãi bên em. Và thậm chí là xuất bản sách bằng tiếng Việt. Nhiều bạn thì còn am tưởng lịch sử địa phương hơn cả dân bản xứ. Có phải các bạn ấy học giỏi những môn như là ngữ văn tiếng Việt hay là lịch sử Việt Nam là do áp lực của kỳ thi tốt nghiệp phổ thông mang lại? Câu trả lời là không. Các bạn ấy học giỏi những cái môn như là ngữ văn tiếng Việt hay là lịch sử Việt Nam là bởi các bạn ấy đam mê khám phá những nét đặc sắc và tinh hoa trong cách ăn nói và hành văn của người Việt Nam, và cũng như là mong muốn được tìm hiểu những giá trị truyền thống quý báu mà người Việt Nam đã gây dựng và gìn giữ được qua hơn 4.000 năm lịch sử hào hùng và bi tráng của dân tộc. Ôi, nói gì thì nói chứ Bộ Giáo dục thì cũng không bỏ thi tốt nghiệp đâu. Với cả thi tốt nghiệp thì vô thưởng vô phạt mà, có mấy ai chờ đầu thì một năm thi một lần có làm sao. Theo thống kê thì chi phí cho kỳ thi tốt nghiệp trên một đầu học sinh vào khoảng 200.000 đồng. Vậy nếu một lớp 12 có sĩ số thông thường vào khoảng 50 học sinh thì mỗi một năm lớp 12 đó sẽ phải tiêu tốn 10 triệu đồng. Và nếu như một trường phổ thông có 15 lớp khối 12 thì mỗi một năm trường phổ thông đó phải tiêu tốn 150 triệu đồng cho một kỳ thi tốt nghiệp. Hiệu quả của thi tốt nghiệp như thế nào thì mình đã đề cập ở trên. Nhưng mà 150 triệu đồng một năm cho một trường, cho một kỳ thi mà trên tất cả nước thì có biết bao nhiêu là trường phổ thông, mà chi phí 150 triệu ở đây chỉ là dự tính tối thiểu cho kỳ thi tốt nghiệp, chứ chưa kể những hoạt động bên lề có thể gấp hàng nhiều lần như là dạy thêm, học thêm. Đã bao giờ bạn than phiền rằng học tin học ở trường sao mà nhàm chán? Trong khi công nghệ của thế giới thì đã rất tiến bộ và ngày càng phát triển, thì phòng vi tính của trường mình chỉ có lèo tèo mấy cỗ máy vi tính cũ, và phần mềm thì cũng chẳng phải là bạn hiện hành. Mà có muốn học đi chăng nữa thì chương trình cũng nghèo nàn, lạc hậu, lại chưa kể không có đủ máy tính cho mỗi học sinh thực hành. Hay bạn đã bao giờ siêng năng vào thư viện của trường để tìm đọc sách, tự tìm hiểu thêm các vấn đề lý thú ở trong cuộc sống? À, tất nhiên là thư viện có sách chứ, nhưng là toán nâng cao, lý nâng cao, hóa nâng cao, cái gì cũng nâng cao. Duy có những sách về phát triển kỹ năng giao tiếp xã hội, các tiểu thuyết nổi tiếng, hay nói chung là nhiều đầu sách ngoại văn thì hoặc là không có, hoặc là rất ít. Hay các bạn có mong muốn được làm nhiều thực nghiệm hơn khi học những môn như vật lý, sinh học hay hóa học? Có phải việc học các môn tự nhiên đó sẽ lý thú hơn rất nhiều nếu như thay vì phải xem chay sách giáo khoa, các bạn được tận tay làm và quan sát các thí nghiệm ở trong thực tế? 150 triệu một năm cho một trường là một khoản tiền sao mà lớn quá. Khoản tiền đó có thể dùng để nâng cấp phòng tin học cho trường, có thể để mua thêm nhiều đầu sách có chất lượng cho thư viện, hoặc có thể mua thêm các dụng cụ thí nghiệm cho các môn khoa học tự nhiên. Đó mới là cách dùng tiền đúng đắn để tăng trưởng chất lượng giáo dục phổ thông, chứ không phải là để tổ chức một kỳ thi tốt nghiệp rất hình thức mà vô cùng tốn kém.